khi các nhà thơ lấy nhau. Với. Dạ. Chuẩn bị đồng phong. Dạ. Hãy ta làm bài thơ chào mừng này. Dạ. Ở trước đi. À. Sách mới cho nên phải đắt tiền. Hôm nay xuất bản lần đầu tiên. Anh còn tại bản nhiều lần nữa. Em để cho anh giữ bản quyền. Wow. Vài năm sau. Sách đã cũ rồi phải không anh? Sau này em thấy anh đọc nhanh, không còn đọc kỹ như trước nữa. Để sách mơ thêm giấc mộng lành. Sách mới người ta thấy phạt thèm. Sách mình cũ rích chữ lém nhém. Gậy thi lòng lèo bia lém luộc. Đọc tới đọc lúi chuyện cũ mềm. Sách cũ nhưng mà chuyện nọ hay. Đọc hoài vẫn thấy được bay bay. Đọc xong kiểu này rồi kiểu khác. Nếu mà khám phá sẽ thấy hay. Đọc tới đọc lúi mấy năm rồi. Cãi bia sáo rộng dậy gọi xối. Nội dung từng chữ thuộc như chảo. Nhìn vào hiểu sách nuột không trôi. Sách cũ nhưng mà tôi chưa xem. Nhìn anh đọc miết thấy cũng thèm. Cũng tính hôm nào qua đọc lén. Liệu có trang nào anh chưa xem? Mở đi thằng hăng xóm ra. Vớ ơi, ta tại bàn tiệp thầy.